Đừng để họ biết bạn có thể nhìn thấy. Đừng để họ biết bạn có thể nhìn thấy. Tôi khinh, giấc mơ này cũng quá dọa người đi. Chuyện gì xảy ra vậy? Ai đã viết trên tường nhà tôi dòng chữ này? Đừng bao giờ cho họ biết bạn có thể nhìn thấy. Sao chữ lại biến mất rồi? Làm sao có thể? Chẳng lẽ là tôi ngủ mơ rồi? Bị ảo giác? Nhưng dòng chữ vừa rồi cũng rất rõ ràng. Trông cũng rất thực đi. Không đúng, đây không phải là phòng ngủ của tôi. Tôi nhớ tô mì gói còn sót lại từ tối qua. Tôi để nó trên tủ đầu giường. Ngoài ra còn có mấy mảnh giấy bị vò lại đã qua sử dụng. Cũng không thấy. Phương Tú lẩm bẩm không thể tin nổi. Nhưng giây tiếp theo, một ký ức lộn xộn và xa lạ hiện lên trong tâm trí, làm cho cậu ta hơi thất thần. Sau một lát, Phương Tú đã bình tĩnh lại, nhìn chằm chằm vào lòng bàn tay của mình. Tôi đã xuyên không rồi? Xuyên qua người khác. Chủ nhân ban đầu của thân thể cũng tên là Phương Tú, đều là cô nhi giống như Phương Tú xuyên qua đây. Tuổi tác tương đương, trông cũng giống hệt nhau. Sự khác biệt duy nhất là quỹ đạo cuộc sống của hai người và nền văn minh thế giới. Nhưng coi như là xuyên qua, vậy dòng chữ bằng máu vừa rồi là chuyện gì vậy? Trong ký ức của cơ thể chủ nhân ban đầu, chưa từng có chuyện gì kỳ lạ như vậy xảy ra. Dòng chữ màu máu kỳ lạ đó khiến Phương Tú có một loại linh cảm không tốt. Cậu ta tìm kiếm những ký ức trong đầu, nhưng hoàn toàn không có bất kỳ thông tin liên quan nào. Đúng lúc này, đột nhiên một cô gái dịu dàng từ ngoài phòng ngủ đi tới. Đến giờ ăn sáng rồi. Cái gì? Tôi ở thế giới song song, đã kết hôn sớm như vậy sao? Chồng ơi, anh không nghe thấy em gọi sao? Trời đất, tôi ở thế giới song song này cũng quá hạnh phúc rồi. Vậy mà lại tìm được người vợ xinh đẹp thế này. Cô ấy so với những cô gái nổi tiếng trong các video trên mạng thì xinh đẹp hơn nhiều. Chồng ơi, anh đang nhìn gì vậy? Đến giờ ăn sáng rồi. Cô ấy vậy mà gọi tôi là chồng. Mặc dù công việc của mình ở thế giới này không tốt lắm, nhưng tôi có một người vợ có thể nói là cực phẩm. Từ nay tôi không cần phải yêu đương cùng bàn tay trái nữa rồi. Đúng rồi, tôi nên gọi cô ấy là gì? Bình thường tôi ở thế giới này gọi cô ấy là vợ. Hay là em yêu nhỉ? Sau đó Phương Tú ở trong đầu tìm kiếm ký ức về vợ. Nhưng một điều kinh hoàng đã xảy ra. Tên của vợ không có. Các mối quan hệ từng trải qua không có. Sở thích đặc biệt không có. Dáng vẻ yêu thích cũng không có. Cái gì cũng không có. Thậm chí trong ký ức căn bản không có người này. Làm sao có thể? Chồng ơi, hôm nay anh bị sao vậy? Người ta đang nói chuyện với anh đó. Cô là ai? Anh có thể thấy tôi. Anh có thể thấy tôi. Tôi thấy cô ấy. Thì có gì lạ sao? Tôi cũng đâu mù. Chẳng lẽ ở thế giới này vợ của mình là người chậm phát triển sao? Chả trách sao lại có thể tìm được người vợ xinh đẹp như vậy. Anh có thể thấy tôi. Anh vậy mà lại có thể nhìn thấy tôi. Cô là ai? Xác chết không đầu, không rơi xuống ngay lập tức. Một lượng lớn máu chảy ra từ cổ tôi, như đài phun nước làm ướt khăn trải giường. Nhưng giây tiếp theo, cửa thời gian và không gian xung quanh bằng kính bắt đầu bị vỡ. Tất cả trở về hư vô. Phương Tú trong giấc ngủ giật mình tỉnh dậy. Cậu ta bật dậy khỏi giường. Mồ hôi lạnh ướt đẫm trên trán cậu ta. Cậu ta thở hổn hển, trong mắt tràn đầy hoảng sợ. Chuyện gì vậy? Chẳng phải tôi bị vợ ăn rồi sao? Chẳng lẽ vừa rồi là đang nằm mơ? Anh có thể thấy tôi. Anh vậy mà có thể nhìn thấy tôi. Cô là ai? Xác chết không đầu, không rơi xuống ngay lập tức. Một lượng lớn máu chảy ra từ cổ tôi, như đài phun nắc xe mơ mơ em làm ướt khăn trải giường. Nhưng giây tiếp theo, thời gian và không gian xung quanh bắt đầu vỡ như thủy tinh. Tất cả trở về hư vô. Phương Tú trong giấc ngủ đột nhiên tỉnh dậy. Anh ta bật dậy khỏi giường. Mồ hôi lạnh ướt đẫm trên trán cậu ta thở hổn hển,
trong mắt tràn đầy hoảng sơ. Chuyện gì vậy? Không phải tôi đã bị vợ tôi ăn sao? Chẳng lẽ vừa rồi là đang nằm mơ? Trong đầu Phương Tú, ý tưởng đầu tiên xuất hiện. Nhưng khi cậu ta nhìn thấy dõng chữ máu trên trần nhà, thân thể lập tức trở nên nặng nề. Đừng để họ biết bạn có thể nhìn thấy. Chết tiệt, đây không phải là giấc mơ. Lại biến mất rồi. Câu này chẳng nhẽ là lời nhắc không thành công để mình giả mù. Đừng để họ biết bạn có thể nhìn thấy. Ý nghĩa là không thể để vợ biết mình có thể nhìn thấy. Muốn làm như vợ không tồn tại sao? Lúc này một cô gái dịu dàng như nước lại từ bên ngoài phòng ngủ bước tới. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Giọng nói này thật dịu dàng, nhưng mang đến cho Phương Tú chỉ có vô tận sợ hãi. Chồng ơi, anh tỉnh rồi. Đến giờ ăn sáng rồi. Mẹ nó, không được nhìn cô ấy. Phải gả vờ không nhìn thấy cô ta. Sau đó Phương Tú cúi đầu nhìn về phía chăn. Nhưng ai ngờ vợ lại không theo lẽ thường. Giây tiếp theo trực tiếp nằm trên chăn. Trong nháy mắt hai người bốn mắt đối mặt. Anh có thể nhìn thấy tôi. Mẹ nó, lại xong rồi. Phương Tú lại một lần nữa biến thành thi thể không đầu. Mẹ nó, đau chết tôi rồi. Tiện nhân đáng chết. Nhưng cái chết này khiến Phương Tú nhận ra điều gì đó. Vừa rồi lúc tôi cúi đầu không nhìn cô ta lại chủ động tới đây. Điều đó có nghĩa là cô ta phải chắc chắn rằng sau khi tôi có thể nhìn thấy cô ta thì mới ra tay. Và sau khi tôi chết, dường như có thể tuần hoàn trở lại, tuần hoàn hồi sinh. Khi bộ não của Phương Tú đang hoạt động nhanh hết mức, thì một cô gái dịu dàng lại xuất hiện. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Nói xong người vợ liền đi tới bên giường. Lần này, Phương Tú trực tiếp lấy điện thoại di động ra, bắt đầu giả vờ chơi điện thoại di động, lướt xem video ngắn, nhìn lên chằm chằm vào chị gái đang nhảy. Chồng ơi, sao anh lại nhìn người phụ nữ khác trước mặt em? Có phải anh không thích em nữa rồi không? Chồng ơi, thích cô nhai đầu tôi hay gì? Nhớ kỹ, đừng nhìn cô ta. Tiếp tục lướt điện thoại. Lần này Phương Tú đã có kinh nghiệm, cố tình dán điện thoại rất gần như trên mặt rồi, để chặn tầm nhìn. Em nhớ anh đâu có bị cận thị. Sao lại để điện thoại gần vậy? Có phải anh đã nhìn thấy em rồi đúng không? Cậu ta đã phát hiện ra tôi có thể nhìn thấy rồi sao? Sắp phải chết nữa à? Nhưng cũng may sau khi vợ nói xong câu này, không trực tiếp nói nữa. Điều này khiến Phương Tú thở phào nhẹ nhõm. Mẹ nó, cũng đi rồi. Ánh mắt Phương Tú không tự chủ được lại nhìn thành khuôn mặt của vợ. Chồng ơi, em đẹp không? Đẹp cái đầu cô. Không đợi Phương Tú nói xong, người vợ lại hướng về phái đầu của Phương Tú. Phương Tú lại bị giết nữa. Lại giật mình tỉnh lại, Phương Tú đã mất đi lý trí rồi. Đau quá, tôi không chịu nổi nữa. Con tiện nhân đó, tôi sẽ giết nó. Chồng ơi, anh muốn giết ai vậy? Đến giờ ăn sáng rồi, lão tử ăn đầu cái đầu người ấy, lão tử sẽ giết chết ngươi. Chồng ơi, anh có thể nhìn thấy em. Tôi thấy cô xem tôi như trò chơi, cô muốn tôi chết. Giây tiếp theo, Phương Tú lại lao về phía vợ. Không có gì ngạc nhiên, anh ấy lại bị ăn rồi. Sau khi trải của việc bị giết cuối cùng, Phương Tú bình tĩnh lại. Có thể là chết nhiều quá, cậu ta cảm giác rõ ràng mình không còn sợ hãi như trước nữa. Rất khó để không xảy ra chuyện. Vậy thì cứ trực tiếp nhắm mắt đi. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Phương Tú coi như chẳng có gì, giả vờ còn đang ngủ. Chồng ơi, còn chưa tỉnh sao? Ông mặt trời sắp lên đến mông rồi. Chồng ơi, anh còn định ăn sáng không vậy? Cái gì mà ăn sáng chứ? Có mà cô muốn ăn tôi vào bữa sáng thì có. Chồng ơi, mau tỉnh dậy đi. Chồng còn chưa chịu tỉnh sao? Vậy chồng ơi, em không đợi anh nữa. Em đi ăn sáng trước nhé chồng ơi. Nói xong, vợ tôi không phát ra tiếng động gì nữa. Vợ chắc là đi rồi nhỉ? Sau đó, Phương Tú cẩn thận mở mắt nhìn một vòng. Nhìn một vòng, sau khi chắc chắn vợ không có ở trong nhà, mới hoàn toàn yên tâm. Cuối cùng mới có thể thư giãn một chút. Vợ chắc là đi rồi nhỉ? Sau đó, Phương Tú cẩn thận mở mắt nhìn một vòng. Sau khi xem một vòng xung quanh, xác định vợ không có ở trong nhà, mới hoàn toàn yên tâm. Nhẹ nhàng thả lỏng một chút. Mẹ kiếp, vào lúc này tôi lại mắc tiểu. Bây giờ mà ra ngoài đi vệ sinh, rất có thể sẽ gặp vợ. Ở đó có một cái thùng,
đi tiểu vào trong đó vậy. Nhưng đúng lúc Phương Tú chậm rãi đứng dậy, khi chân vừa chạm sàn, cô gái dịu dàng như mơ vậy mà đã đứng từ phía sau cậu ta. Anh tỉnh rồi sao? Phương Tú ngay lập tức da đầu bị tê liệt, vô thức quay đầu, nhìn về hướng đó, máu toàn thân gần như ngưng tụ, hơi thở đột ngột ngừng lại. Chỉ thấy cậu ta vừa mới nằm trên gối chiếc gối lúc nãy là một khuôn mặt xinh đẹp trắng bệch. Mẹ kiếp, cậu ta không chơi theo luật. Anh có thể thấy tôi. Phương Tú đã hoàn toàn hiểu ra, trốn tránh là vô ích. Cậu ta không thể cả đời nằm trên giường nhắm mắt được, muốn sống chỉ có thể đối mặt với người vợ thực sự phớt lờ cô ta, nếu không thì không có cách để ra khỏi nhà. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Phương Tú cứ tai ngờ mất điếc, hai mắt vô thần đứng dậy xuống giường, sau đó đi về phía cửa phòng ngủ. Vợ cứ đứng chặn ở cửa phòng ngủ. Phương Tú tâm không hề động, như thể không nhìn thấy, đâm thẳng vào vợ. Vụ va chạm tưởng tượng đã không xảy ra, Phương Tú dường như xuyên qua một khối không khí, không có trở ngại. Chuyện này làm Phương Tú coi như là hiểu một chút, khi vợ không chắc mình có thể nhìn thấy, hai bên sẽ không thể tác động vật lý lên nhau. Mặc dù lần này Phương Tú đã thành công vượt qua vợ, nhưng người vợ dường như không muốn bỏ qua cho cậu ta, liên tục xuất hiện bất chợt trước mặt Phương Tú. Anh có thể nhìn thấy tôi. Sau đó Phương Tú lại chết. Phương Tú lần này chết vì diễn xuất không tốt, chết vì không thể vượt qua phát ăn ứng bản năng. Lần thứ 6 Phương Tú thành công đi vào nhà vệ sinh, kết quả là có một cái đầu bay ra khỏi nhà vệ sinh. Phương Tú lại chết rồi. Lần thứ 7, lần thứ 8, lần thứ 9, lần thứ 10 tỉnh lại. Phương Tú đã chết đến tuyệt vọng, chết đến tê liệt, chết đến nhiều lần như vậy, đã làm thần kinh căng thẳng của Phương Tú hoàn toàn sụp đổ. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Ha ha, vợ thật tốt. Đừng tính kế nữa, chúng ta cùng chơi bài tây đi. Phương Tú điên rồi. Trạng thái tinh thần của anh ấy đã hoàn toàn trở nên bất thường rồi. Lần thứ 18, Phương Tú bình tĩnh nằm trên giường, bất động như một cái xác. Trong miệng vẫn không ngừng thì thầm, đồ đáng chết, chỉ cần tôi còn sống, người nhất định phải chết. Chồng ơi, đến giờ ăn sáng rồi. Phương Tú bật dậy, đi ra khỏi giường, đi xuyên qua thân thể vợ, thậm chí ngồi trên bàn, bình tĩnh ăn một phần bữa sáng. Sau bữa sáng, Phương Tú dùng hết sức đi về phía cửa phòng. Khi cậu ta đặt tay lên nắm cửa, khuôn mặt xinh đẹp của người vợ lại được đặt trên cửa, với nụ cười dịu dàng trên khuôn mặt. Chồng ơi, đừng ra ngoài, có được không? Anh có thể ở nhà với em không? Phương Tú tai ngờ mắt điếc, bấm vào một cái, tay nắm cửa bị vặn ra. Phương Tú bình tĩnh đi ra cửa phòng, người vợ không đi theo. Trải qua 18 cái chết, cuối cùng cũng ra khỏi cửa thành công. Nhưng trong lòng cậu ta lại không có một chút nào tự hào với niềm vui của những người sống sót. Cậu ta bây giờ chỉ nghĩ đến một chuyện, báo thù. Không ai có thể giết tôi đến 18 lần, mà vẫn có thể tự do. Không ai được phép cả. Sau 18 cái chết, cậu ta cuối cùng cũng còn sống để nhìn thấy mặt trời ngoài cửa. Nhưng rồi toàn thân của Phương Tú, máu gần như đông lại. Lúc này toàn thân bị ánh nắng mặt trời chiếu qua, không còn cảm nhận được chút ấm áp nào nữa. Đây là địa ngục sao?